Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn khám phá tuyến đường nông thôn từ chợ Thanh Tùng của xã Thanh Tùng đến cầu Mười Hội thuộc xã Quách Phẩm của tỉnh Cà Mau để xem những hình ảnh của vùng nông thôn hai xã này cùng với mình nhé. Hiện mình đang ở tại chợ Thanh Tùng của xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Và bây giờ mời các bạn cùng khám phá vùng nông thôn hai xã Thanh Tùng và Quách Phẩm nhé. Tuyến đường nông thôn từ chợ Thanh Tùng đến cầu Mười Hội có chiều dài khoảng 10 km. Tuyến đường đi qua địa bàn hai xã Thanh Tùng và xã Quách Phẩm của tỉnh Cà Mau. Hiện mình đang đi trên địa bàn của ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, hướng về cầu Mười Hội, xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau trên tuyến đường nông thôn đi qua các ấp của xã Thanh Tùng. Tuyến đường xây dựng bằng bê tông chạy len lỏi qua những cánh đồng nuôi tôm và nhà cửa của người dân. Vùng nông thôn Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau nằm ở phía đông nam của tỉnh, là một trong những địa bàn mang đậm chất miền Tây Nam Bộ, nơi giao hòa giữa đất nước, con người, tạo nên một vùng quê mộc mạc, nghĩa tình và đầy sức sống. Địa hình nơi đây bằng phẳng, mạng lưới kênh rạch chằng chịt nối liền từng xóm làng, bao quanh là những vuông tôm, rừng cây mắm, cây đước, tạo nên hệ sinh thái đặc trưng vùng ven biển Cà Mau. Hết địa bàn ấp Cái Ngay thì đến địa bàn của ấp Tân Điện A, xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Chất đường nhỏ này chạy qua khăn lắm. Người dân nơi đây sống chủ yếu bằng nghề nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là tôm sú, tôm thẻ, cua biển
với mô hình quảng canh cải tiến hoặc kết hợp tôm lúa. Ngoài ra còn có trồng lúa mùa, nuôi vịt chạy đồng, trồng rau màu nhỏ lẻ và làm các nghề phụ như đan lưới, đan giỏ, làm khô cá. Trên địa bàn có những ngôi chợ quê là trung tâm giao thương, trao đổi mua bán hàng hóa của người dân trong vùng như chợ Thanh Tùng, chợ Đầm Dơi, chợ Ấp Chính, nơi mà bà con buôn bán nông sản, hải sản và nhu yếu phẩm. Đến đây bên trái là nhà văn hóa của ấp Tân Điền A, xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Tân Điền A. Những năm gần đây, chương trình nông thôn mới giúp hệ thống giao thông phát triển rõ rệt. Nhiều tuyến đường bê tông hóa, đường liên ấp, cầu dân sinh được xây dựng, giúp xe máy đi lại dễ dàng. Tuy nhiên, nơi đây vẫn còn sử dụng vỏ lãi, xuồng máy để di chuyển qua các con kênh, đặc biệt là vào mùa nước lũ. Người dân nơi đây nổi tiếng là hiền hòa, chất phác, sống đậm tình làng nghĩa xóm. Cuộc sống tuy còn khó khăn, nhưng người dân vẫn giữ được nếp sống giản dị, tiết kiệm và giàu lòng nhân ái. Mỗi khi Tết đến lễ về, dù có đi làm xa quê, cũng cố gắng tranh thủ để về nhà sum họp với gia đình trong những ngày xuân về Tết đến.
Đến đây có cây cầu bắc qua con sông lớn dọc trên tuyến đường. Người dân nuôi thủy sản trên sông. Vùng đầm dơi Cà Mau được ví như mê công sông nước của miền Tây bởi hệ thống kênh rạch chằng chịt trải khắp các ấp xã, tạo nên một bản đồ thủy đạo đặc trưng chỉ có ở vùng đất cuối trời Nam. Kênh rạch ở đầm dơi phần lớn hình thành tự nhiên từ lâu đời, sau này được người dân mở rộng thêm phục vụ giao thông thủy lợi và nuôi trồng thủy sản. Hết địa bàn của ấp Tân Điền A thì đến ấp Tân Điền B của xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Đến đây là cầu Điện Gấm.
Đến đoạn này, tuyến đường đi qua những cánh đồng nuôi trồng thủy sản của người dân xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Đến đây bên trái là ngôi Sa La của cộng đồng người Khmer trên địa bàn của xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Đây là cộng đồng có truyền thống gắn bó lâu đời với vùng đất này, sinh sống qua nhiều thế hệ. Mặc dù chiếm tỷ lệ không nhiều trong tổng dân số của xã, nhưng cộng đồng người Khmer vẫn duy trì được bản sắc và nếp sống riêng. Nó hình như là có cái con đường mới tới đó hỏi không? Dọc trên tuyến đường nông thôn, mình đi qua nhiều cây cầu bắc qua những con sông lớn trên địa bàn của xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Đến đây mình hỏi thăm đường để đến cầu 10 Hội của xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau. Để hỏi tới nó mình hỏi tới ngay ngã tư đi. À vậy là cảm ơn nhiều. Ở đây kêu ngã tư gì đó chị? Ngã tư Canh Điền B, Tân Điền B. Dạ dạ. Để cầm cái đó quay gì nè, có lương không? Chứ ông sò ông lựa cho có lương á. Đây là ngã tư Tân Điền B của xã Thanh Tùng, tỉnh Cà Mau. Rồi cảm ơn anh nhiều nha. Anh cũng đi đường này về đó hả? Rồi. Dạ. Rồi cảm ơn luôn chị ơi. Và bây giờ mình đi tiếp đến cầu 10 Hội của xã Quách Phẩm. Ở đoạn này, tuyến đường đi qua những cánh đồng vuông tôm rộng lớn của người dân. Đến đây là hết địa bàn của xã Thanh Tùng, đến địa bàn của xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau. Ra tới Quách Phẩm hoặc tay phải là mình đi về Quách Phẩm tới Chà La, vô trong
về đường đập dơi lại. Nó gần hơn là mình đi ra quốc lộ, mình đi về Tâm Căn, mình đi về xa. Dòng nông thôn này thấy dòng trở lại về khỏe luôn. Chậm chậm đó. Đoạn qua địa bàn của xã Quách Phẩm, tuyến đường chạy thẳng tắp ven theo con kênh. Một bên là đồng ruộng, vuông tôm, nhà cửa của người dân. Một bên là con kênh chạy thẳng tắp. Quang cảnh bình yên, hoang sơ của vùng nông thôn miền Tây Nam Bộ. Đến đây là cầu Khai Hoang, bắc qua một con sông lớn nữa của vùng nông thôn xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau. Em phải bỏ ra út tay phải. Từ để tới chạy theo cái đường dây điện lẹo trái này. Qua cầu, đến đây con đường nông thôn lại chạy ven theo con kênh bên phải của mình. Từ đây còn khoảng 4 km nữa là đến cầu 10 Hồi của xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau.
xã Quách Phẩm được đặt theo tên nhà cách mạng Quách Văn Phẩm, là một đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau trước năm 1975. Đến ngày 17 tháng 12 năm 1984, huyện Ngọc Hiển được đổi tên thành huyện Đầm Dơi. Lúc này, xã Quách Phẩm thuộc huyện Đầm Dơi của tỉnh Cà Mau. Ngày 16 tháng 6 năm 2025, Quốc hội ban hành nghị quyết sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã của tỉnh Cà Mau. Theo đó, sáp nhập xã Quách Phẩm Bắc vào xã Quách Phẩm thành một xã lấy tên là xã Quách Phẩm thuộc tỉnh Cà Mau. Hiện nay, xã Quách Phẩm sau khi sáp nhập với xã Quách Phẩm Bắc có diện tích là 73,8 km². Dân số năm 2024 là 28.844 người. Mật độ dân số đạt 390 người trên 1 km². Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2024, xã Quách Phẩm có 9 ấp là Bào Hầm, Bà Hinh, Cái Keo, Khai Hoang Vàm, Đung Trường, Ngã Oát, xóm Dừa và xóm Mới. Xã Quách Phẩm Bắc có 10 ấp là Bến Bào, Cầu Ván, Cây Kè, Kinh Chuối, Kinh Dựa, Kinh Ngang, Lung Vinh, Nhà Cũ, Nhà Dài, xóm Rẫy. Như vậy, sau khi sáp nhập, xã Quách Phẩm có tổng cộng 19 ấp. Cầu Bào Hầm. Vùng nông thôn của xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau.
Đến đây là cổng chào của xã Quách Phẩm, tỉnh Cà Mau trên tuyến đường nông thôn. Qua tay phải. Đến đây là cầu 10 Hội trên tuyến đường Trần Phán, Quách Phẩm. Tuyến đường chạy ven theo con sông 7H. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.